Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh điện tử Nam. Thì các bạn đang thấy mình cầm trên tay đây là một cái mạch thiết kế bằng vi điều khiển 8952 để điều khiển máy giặt. Thì đây là bo điều khiển máy giặt và chúng ta sử dụng nó trong học tập và nghiên cứu là chính, và đồng thời các bạn cũng có thể ứng dụng để phát triển nó thành một cái sản phẩm và đưa vào trong thực tế được. Thì với cái mạch này thì mình đã có một cái chuỗi series để hướng dẫn cho các bạn. Thì đây là cái phần mà mình hoàn thiện nó thành một mạch và chúng ta tiến hành test chạy thử cái mạch này. Đó, thì mạch này có đầy đủ các cái tính năng ở trong cái bản thiết kế, đó là một nút start, một nút stop để chạy chương trình giặt. Và ở đây chúng ta có các cái cảm biến mực nước đầy, cảm biến mực nước hết, rồi cảm biến cửa đóng hay mở. Ở đây chúng ta có điều khiển ra ngoài, đó là cái tốc độ động cơ chậm hoặc là quay nhanh động cơ, hoặc là điều khiển nước sạch và cấp nước sạch vào, rồi là xả hết nước ra, rồi chúng ta xả nước có xà phòng vào. Ở đây có các cái đèn báo là báo stop, báo là start là đang chạy, đây là stop là đang dừng, còn báo là đang ngâm. Tiếp theo là nước đầy, tức là báo rằng là khi nước đầy thì đèn này sáng. Tiếp theo là báo nước hết, thì khi nước hết thì đèn này sáng, xả hết nước. Và tiếp theo là cái cảm biến đóng cửa, tức là khi cửa được đóng thì đèn này sáng lên, là bộ này có thể hoạt động được khi mà cửa đóng. Rồi ở đây chúng ta có thêm một con đèn led 7 đoạn để hiển thị lên thời gian. Thì thời gian đây là thời gian đếm ngược, nó đếm thời gian ngâm, thời gian xoay chậm, thời gian xả, thời gian quay nhanh. Đó, nó đếm thời gian ở đây, ngâm, chạy chậm, chạy nhanh thì nó có tính thời gian. Rồi, thì đây là cái video hướng dẫn chi tiết để cho các bạn ráp đầy đủ một cái bộ mạch như thế này và tự ráp được cái mạch này. Với tất cả những gì bạn cần, bạn có thể truy cập vào đường link bên dưới ở phần mô tả video, bao gồm sơ đồ nguyên lý, sơ đồ mạch in, danh sách linh kiện, bản thiết kế rồi và mã nguồn, đồng thời là có cả nghệ thuật cũng như là sơ đồ khối của mạch này. Mình đều có để ở phần mô tả video, thì các bạn có thể truy cập ở phần bên dưới để các bạn tải về nhé. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Đây thì bây giờ chúng ta tiến hành ráp linh kiện cho mạch này. Để ráp mạch này thì chúng ta cần chuẩn bị một cái mạch in như thế này, và đây là sơ đồ bố trí linh kiện của nó. Còn đây là cái bộ linh kiện của nó. Thì chúng ta tiến hành ráp theo cái sơ đồ này. Đó, thì đây là cái mạch chúng ta sẽ lắp linh kiện. Thì đầu tiên chúng ta các cái linh kiện thấp trước. Đây là con điện trở 1 kg, thì chúng ta ráp điện trở 1 kg đây. Ráp điện trở 1 kg theo tất cả những cái đường này. Đây, điện trở 1 kg. Tiếp theo là trở 10 kg. Thì chúng ta có 2 con điện trở 10 kg ở đây và 3 con ở đây. Ta gắn vào. Đó, thì 1 kg là nâu đen đỏ, còn 10 kg là nâu đen cam.
thì các bạn để ý chút xíu là nó có cái màu hơi khác một chút. Tiếp theo thì chúng ta gắn các con diode. Đây là diode 1N4007, thì cái đầu màu trắng là cathode, tức là cái đầu hình vuông. Chúng ta cứ dựa vào đó và chúng ta gắn thôi. Với sơ đồ này thì các bạn có thể lên trang web của mình để các bạn có thể tải về nhé. Ở trên trang web mình có để sẵn trên đó, thì các bạn có thể tải về. Còn nếu các bạn ủng hộ mình thì các bạn mua bộ linh kiện của mình thì bên mình sẽ free ship cho các bạn nhé. Rồi, tiếp theo thì chúng ta gắn các con transistor. Đây là transistor C1815. Chúng ta xoay về phía này, nó quay đúng chiều như cái hình bên trên nhìn xuống. Bạn thấy đây là cái chiều xoay của transistor. Chúng ta xoay như vậy. Các bạn để ý là C1815. Rồi, chúng ta đã gắn xong các con transistor C1815. Tiếp theo chúng ta gắn các con trụ, thì đây là các con trụ 100mm, thì đầu bên này là đầu âm, có dấu trừ là âm, thì nó được gắn vào các cái dấu trừ ở đây, là gắn đúng chiều nhé các bạn. Đối với các con trụ này chúng ta cũng phải gắn đúng chiều giống như là diode vậy. Còn đối với con trụ bên dưới này thì chúng ta cần phải cho nó nằm xuống, cần phải gắn con trụ nhỏ và cho nó nằm xuống dưới đây, nó nằm xuống để nó không có vướng phải cái đế C. Và đây chúng ta gắn tiếp là tụ 22pi. Tụ 22pi là gắn hai con ở đây. Tiếp theo mình gắn thạch anh 12M. Thạch anh 12M thì chúng ta gắn vào vị trí này. Rồi thì tiếp theo chúng ta gắn các cái nút nhấn. Thì ở đây chúng ta có 4 nút nhấn, thì nút này là nút start, nút này là nút stop, còn nút này là cái nút mà chúng ta mô phỏng được là nút đầy và nút báo đầy. Nút này là nút reset lại cái con chip, nó reset lại. Tiếp theo thì chúng ta gắn tiếp là các con đèn led, thì chúng ta sử dụng đây là các con đèn led đỏ. Đây, đèn đỏ thì nó được gắn như thế này, tức là cái chân gắn này là cathode, chân dài là anode, thì nó đi chân hình vuông là cathode. Bạn nhớ là những con led này chúng ta cần gắn đúng chiều nhé. Tiếp theo mình gắn tụ này là 100Na, thì nó gắn ở đây. Chúng ta gắn vào đúng vị trí như vậy thì nó không cần phân biệt chiều, nên chúng ta có thể gắn sao cũng được. Tiếp theo là mình gắn con 7805. Con 7805 này gắn vào đây và chúng ta gắn đúng chiều như vậy. Rồi bây giờ mình gắn tiếp là các cái terminal.
các terminal này để chúng ta kết nối. Cái này là chúng ta kết nối cảm biến báo đầy này, cái này là chúng ta kết nối cảm biến mức là báo hết, còn cái này chúng ta kết nối đến cửa đóng, còn cái này là chúng ta cấp nguồn 12V vào. Còn cái này thì chúng ta xuất ra là bơm chậm. Còn cái này mình có cái bản in hướng dẫn cho các bạn. Và các bạn có thể xem trên nguyên lý để các bạn thấy được là những cái terminal này có tác dụng gì, hoặc là khi mà các bạn xem cái phần video test mạch thì các bạn sẽ thấy được những tác dụng của những cái này. Tiếp theo thì mình sử dụng đến các nút nhấn này, thì để mình gắn vào đây, mình xoay cái chiều này lên trên nha. Chúng ta có cùng một cái chuẩn, cùng một cái chuẩn duy nhất, đó là khi nhấn giữ thì nhấn giữ và nhấn nhả. Tiếp theo mình gắn các con relay vào đây, thì chúng ta sử dụng đến relay 12V 5 chân. Đó, các bạn gắn vào những cái vị trí này. Rồi thì tiếp theo mình gắn là đế của 7 đoạn, thì chúng ta sử dụng cái led 7 đoạn này, chúng ta gắn đế vào. Đó thì nó có cái đế tròn, chúng ta bẻ ra gắn bên trên và bên dưới như thế này, và chúng ta cắm con led 7 đoạn. Thì ở đây chúng ta sử dụng led 0,56 inch và nó là loại anode chung. Đó, chúng ta cắm vào như vậy. Tiếp theo là chúng ta gắn cái phích cắm này để chúng ta có thể nạp trực tiếp IC bằng mạch nạp bên E. Rồi chúng ta gắn thêm cái này là cái đế 40 chân để gắn IC 89S52 lên đây. Đó. Và cuối cùng thì mình gắn con IC 89S52. Đối với con 89S52 này thì mình đã nạp sẵn chương trình cho các bạn. Đó. Đó, thì nếu các bạn mua cái bộ linh kiện bên mình thì cái con này mình đã nạp sẵn chương trình rồi nhé. Thì các bạn về gắn vào là nó đã có chương trình. Thì một số bạn không có mạch nạp thì chúng ta vẫn có thể chạy được, nó vẫn có thể chạy được. Mình cắm lên đây thì các bạn để ý cái chiều của nó là cái vật khuyết này nó đi về phía tay trái, nó giống như cái đế của nó. Đó là cái chúng ta cần phải gắn đúng. Ở đây mình kẹp những cái chân này lại để nó không có rơi con linh kiện ra. Rồi thì đối với các con đèn led này chúng ta cũng bẻ các chân lại để cho nó không rơi ra. Đó là tất cả những cái linh kiện mà chúng ta đã vừa ráp xong. Này các bạn xem đây là những gì mà chúng ta đã ráp được. Thì ở đây mình có thêm một cái bảng đề can. Mình có thêm một cái bảng đề can để chúng ta biết được là những con led này báo gì, và ở đây là cái đèn led này là đèn gì. Để mình in cái bảng đề can áo cho các bạn để chúng ta có thể dán lên những cái vị trí này. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành đến cắt trên linh kiện. Thì chúng ta chuẩn bị cái kim như thế này, và giống như những video trước mình đã hướng dẫn thì chúng ta sử dụng đến kim và cắt để dư chân của linh kiện còn 1 đến 1,5 mm. Như vậy là vừa. Chúng ta cắt tất cả các chân linh kiện có chân dư thừa như thế này ra để chúng ta hàn sau nó không có bị chạm.
Rồi, như vậy là mình đã cắt chân linh kiện xong và chúng ta tiến hành bước tiếp theo, đó là hàn mạch này lại nhé. Bây giờ để hàn mạch này thì chúng ta cần chuẩn bị là cái chì hàn và mỏ hàn ở đây. Đấy, mình chuẩn bị một cái mỏ hàn. Thì mỏ hàn cần phải đủ nhiệt độ để chúng ta có thể hàn được, và nó tầm khoảng 200 đến 250 độ. Đó, thì mình sử dụng đến bộ mỏ hàn điều chỉnh nhiệt độ như này. Các bạn có thể xem cái video hướng dẫn làm mỏ hàn mình có để dưới phần mô tả video. Rồi, bây giờ chúng ta sử dụng đến chì hàn thì tiếp xúc giữa 3 điểm này để tạo ra được cái mối hàn tốt. Chì hàn nó phải đi xuống từ dưới động mạch. Thì mình cũng đã có hướng dẫn làm mạch cho các bạn ở video làm mạch, thì các bạn xem là chúng ta luôn luôn nhớ là quét nhựa thông nước này, nhựa thông pha xăng để nó có xúc tác dính kết nối được giữa chân linh kiện và mạch in. Rồi, bây giờ các bạn tiến hành hàn như vậy. Thì những cái chân đơn như thế này là những chân không cần thiết phải hàn các bạn nha. Thì chúng ta không cần thiết phải hàn những chân mà không có kết nối trên đường mạch. Tại vì những cái chân đó thì nó không sử dụng tới. Rồi, như vậy là mình đã hoàn tất cái mạch này rồi. Chúng ta bước tiếp tới đó là tiến hành test mạch này. Thì trước khi test mạch này mình sẽ dán cái đề can lên trên này để chúng ta biết được là các cái con cảm biến nào ở trên này, để chúng ta hình dung hơn đối với cái mạch này nhé. Rồi, bây giờ chúng ta tiến hành test mạch này nhé. Thì trước khi test mạch này mình cần phải gắn các cái nhãn nó lên. Rồi, chúng ta gắn nhãn nó lên để chúng ta biết được là các cái bộ này nó hoạt động như thế nào. Thì mình ở đây đã có thiết kế sẵn những cái file và in ra cái tờ giấy như thế này. Thì chúng ta dán lên. Đó, thì ở đây là các cái đèn led. Ở đây các cái đèn led thì chúng ta dán lên như thế này. Đó, thì đây là stop, start, ngâm, đèn ngâm, nước đầy, nước hết. Còn bên này là báo cửa có đóng hay không. Rồi, tiếp theo thì chúng ta dán thêm cái nhãn này. Nó giống ở trên sơ đồ nguyên lý thôi. Thì xà phòng, xả hết, nước sạch, nhanh và chậm. Đó, hình dán lên như vậy. Thì các đèn led này để báo cho mình biết là các tính năng của mạch này nó đều kích hoạt đúng. Rồi, tiếp theo thì chúng ta dán thêm các cái nhãn này. Đây là cảm biến báo hết nước. Thì mình dán vào đây. Tiếp theo là cảm biến đầy.
Ở đây là cảm biến đầy thì tức là nước đã đầy, thì mình dán vào đây. Cái này là nút start và nút stop. Đây mình dán vào hai cái nút này, một nút start và một nút stop. Còn cái bên dưới này, bên dưới này là cái nguồn. Ở đây là cảm biến đóng, tức là mình đã đóng cửa hay chưa, thì chúng ta có cảm biến này là cảm biến đóng. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành test mạch này nhé. Thì để test mạch này mình sử dụng đến một cái nguồn 12V. Đây mình sử dụng đến nguồn adapter 12V đây, và chúng ta sử dụng cái nguồn adapter này để sử dụng để cấp cho mạch hoạt động là một nguồn adapter 12V. Thì cái nguồn này ở bên trên là dương, bên dưới là âm, và nếu mà chúng ta cấp ngược thì nó có con diode bảo vệ, nó không có làm hư cái mạch, thì chúng ta có thể đổi cực lại cho đúng. Thì các cái đầu ra này là chúng ta kết nối vào các cái cảm biến. Thì ví dụ cảm biến báo đầy, có nghĩa là khi đầy thì cái phao đó sẽ làm cho cái nút này nó chạm lại với nhau, hai chân chạm lại thì nó báo đầy. Còn khi mà cái này báo hết, có nghĩa là cái van đó nó bị hạ xuống và làm nhả cái tiếp điểm ra thì báo hết. Còn ở đây là cảm biến đóng, tức là khi mà đóng cửa thì nó đóng lại. Đó, thì chúng ta sử dụng các cái nút nhấn này để mô phỏng là khi nhấn nút, hoặc là chúng ta có thể nối trực tiếp ra thì chúng ta tắt những cái nút này đi. Còn khi gắn thử nghiệm thì chúng ta có thể nhấn các cái nút này để thử nghiệm được. Rồi ở đây các cái đèn này là đèn led báo, thì nó sẽ báo về cái trạng thái của cảm biến. Nút start stop là đang chạy đang dừng, còn đây là nút start, nút stop. Còn đây là âm, chế độ đang ngâm. Ở đây là nước đầy rồi hay là nước hết. Ở đây là đóng cửa hay chưa. Rồi ở đây là các cái ngõ ra điều khiển này thì sẽ mở các cái van để xả nước vào, hoặc là mở cái bộ điều khiển động cơ. Ví dụ như là chậm tức là bật cái động cơ chạy chậm, nhanh thì bật động cơ chạy nhanh. Nước sạch thì ở đây là mở cái van nước sạch chạy vào, xả hết nước thì mở van xả nước. Còn xà phòng thì chúng ta mở van xả nước có xà phòng vào. Rồi bây giờ mình cắm điện. Đây mình cắm điện 12V vào. Rồi ở đây là cảm biến đóng, tức là khi nhấn nút xuống thì đóng cửa, thì ở đây báo đèn đóng cửa. Khi cái này nhấn nút xuống tức là có đủ nước, nước đã ngập lên cảm biến hết nước là nhấn nó xuống. Còn khi hết nước thì nhả ra. Đó. Khi xả hết nước thì nhả cái này ra. Còn đây là cảm biến đầy, tức là khi mà đầy nước thì nó kết nối cái này lại, nhấn nút này là để tương tự với việc kết nối hai chân này, là để báo là nước đã đầy. Thì khi mà hết nước thì chắc chắn là nước đã không còn đầy nữa, và không thể nhấn nút này là không thể đầy nước được, mà nó phải ngập cái cảm biến bên dưới, và đồng thời có được cảm biến bên trên thì nước mới đầy được. Thì còn cái nút này là nút reset lại cái con IC để nó trả về trạng thái ban đầu. Thì khi mà chúng ta nhấn start, đây chúng ta phải thấy là cửa đã đóng thì mới start được, còn nếu cửa mở thì không start được. Còn cửa đóng thì chúng ta nhấn start chạy thì nó kích hoạt cái nước sạch, tức là xả nước sạch vào. Đó, thì chúng ta xả nước sạch vào đây.
thì cứ xả nước sạch cho đến khi cảm biến báo đầy, tức là cảm biến báo hết thì là hết nước thì không đúng, và có hết nước thì không thể đầy được rồi, cho nên là cảm biến này phải được ngập thì tắt cái phần hết nước đi, và sau đó sáng cái phần nước đầy lên và đồng thời chuyển sang ngâm, rồi chậm, sau đó xả hết. Rồi thì khi xả hết thì cần phải hết nước ở đây, sau đó quay nhanh 3 giây, rồi sau đó xả xà phòng vào. Xả xà phòng vào thì chúng ta đợi cho đến khi hết này và đầy nước thì chuyển sang chạy chậm, rồi sau đó là ngâm 5 giây, rồi sau đó là chạy chậm 3 giây, rồi sau đó là xả hết nước đi, rồi sau đó là quay nhanh 4 giây. Ở đây nước sạch được xả vào thì cần hết nước, có đầy nước lại, rồi quay chậm 3 giây, rồi chúng ta ngâm trong vòng 3 giây, rồi chúng ta xả hết nước đi, chúng ta quay nhanh 3 giây, rồi stop thì quay nhanh 3 giây là vắt xong. Vậy thì đã kết thúc được quá trình. Thì mình có thể thử lại một lần nữa, mình nhấn start, nước sạch thả vào thì phải ngập cả bên dưới và đầy nước, rồi nước đầy thì ngâm xong thì chạy chậm xong xả hết nước đi, xong rồi quay nhanh, rồi ở đây xà phòng xả vào thì đầy nước, sau đó chậm lại rồi ngâm, rồi chậm tiếp, quay chậm, chúng ta xả hết nước đi, rồi quay nhanh, đồng thời là nước thì quay nhanh để vắt, rồi xả nước sạch vào lại thì nước sạch đầy thì quay chậm 3 giây, rồi ngâm 3 giây, sau đó xả hết nước đi, ta nhấn này rồi xả hết nước đi, xả hết nước đi thì xả nhanh, rồi stop. Đó là quy trình hoạt động của cái mạch này. Thì ở đây các cái ngõ ra đều là các relay. Các relay này được kết nối để chúng ta có thể đưa ra điều khiển các cái van 220 220V. Thì ví dụ như là van xả nước xà phòng thì nó là một cái van, thì khi mà đóng điện cho nó thì nước xà phòng được chạy vào. Thì tương tự với xả hết cũng là một cái van, là van nước sạch cũng vậy. Còn cái nhanh và chậm này thì chúng ta kích ra hai cái tiếp điểm delay ở đây để chúng ta kết nối đến cái động cơ. Kết nối cái chậm thì động cơ quay chậm, còn kết nối cái nhanh thì động cơ quay nhanh. Đó là đầy đủ các cái tính năng của một cái mạch điều khiển máy giặt. Như vậy là mình đã vừa kết thúc cái phần hướng dẫn cho bạn ráp một mạch điều khiển máy giặt sử dụng điều khiển 892, có thể sử dụng trong học tập và nghiên cứu, đồng thời là các bạn cũng có thể ứng dụng trong thực tế với một cách chi tiết và đầy đủ. Thì những cái file bạn cần bạn có thể xem ở phần mô tả video để các bạn có thể truy cập vào các cái liên kết ở bên dưới. Mình có để các bạn có thể tải các cái file của cái mạch này về để các bạn có thể tự làm được theo những video hướng dẫn của mình. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích, các bạn nhớ nhấn like, chia sẻ, hoặc là nếu các bạn chưa đăng ký thì các bạn nhớ đăng ký kênh của mình để đón chờ những video tiếp theo nhé. Thì mình có thể ra thêm một cái video nữa, đó là hướng dẫn cho các bạn là lập trình cho cái mạch này bằng cách sử dụng ngôn ngữ lập trình assembler thay vì ngôn ngữ lập trình C, và đầy đủ cho cái chuỗi series của cái mạch điều khiển máy giặt này. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Em đi Nam, chúc các bạn thành công.